네, Vâng, xin 안녕하세요. chào. Hôm nay, 네, chúng 오늘 ta sẽ nói về 저희가 YOLO 5, đặc biệt 다뤄볼 là dữ 내용은 liệu tùy chỉnh. YOLO 버전 Chúng ta sẽ nói về YOLO 5에 5, 대해서 nó phát hiện các đối tượng 특히 với dữ liệu 저희가 mà người 커스텀 dùng 데이터, mong muốn. 저희가 사용자가 원하는 데이터를 가지고 오브젝트 디텍션을 하는 YOLO V5에 대해서 한번 다뤄보도록 하겠습니다. Cái mà chúng 저희가 ta 뭐 gọi là 이미지 phát hiện ảnh 디텍션 또는 hoặc phát hiện 오브젝트 đối tượng là 디텍션이라고 tìm 하는 kiếm các đối 거는 tượng, 어떤 chó, mèo, cốc, 이미지나 그러니까 vân vân, 사진이나 아니면 trong một 동영상 ảnh, bức 안에서 ảnh hoặc 특정 video 객체, và nhận 어떤 biết liệu nó 오브젝트, là một cái 개나, cốc, một 고양이, con mèo 컵 hoặc một 이런 con chó. 것들을 찾아내고 그게 컵인지 고양인지 갠지 인식하는 그런 방법을 이제 오브젝트 디텍션, 이미지 디텍션이라고 합니다. Trong số các kỹ thuật học 딥러닝 sâu, 기법 có nhiều cách 중에서 khác 이 nhau 오브젝트 để thực 디텍션을 hiện 하기 phát hiện 위해서는 đối tượng. 다양한 여러 가지 방법들이 Trong 있는데 số đó, YOLO 그중에 được sử dụng nhiều trong các YOLO는 ứng 좀 dụng đòi hỏi 실시간성, 그러니까 tốc độ 속도가 thời 빠르기 gian thực 때문에 vì tốc độ xử lý. Vậy 실시간성이 nên, 좀 bạn có thể phát hiện một chiếc xe hơi 확보되는 trong một khu vực tự do, hoặc 어플리케이션에서 bạn có thể 주로 phát 많이 hiện một người 사용합니다. trong 그래서 một robot di chuyển. 자율주행에서 차를 디텍션 한다던가 아니면 사람 뭐 움직이는 로봇에서 이제 사람을 디텍션 한다던가 뭐 이런 좀 Để phát 제한된 hiện các 환경, đối tượng 인베디드 trong một môi 시스템에서 trường giới hạn, trong 오브젝트를 một hệ thống 디텍션하기 nhúng, 위해서 YOLO 사용되는 sẽ được 것이 sử dụng. YOLO가 Trong số 되겠고요. các 그 phiên bản 버전 đó, 중에서 như được hiển 저희가 thị 지금 trên màn 화면에 hình, chúng ta 나오듯이 sẽ làm 다룰 việc với 내용은 YOLO YOLO 5 버전 và 5 PyTorch. 그리고 파이토치로 구현되어 있는 내용을 다루도록 하겠습니다. Nếu bạn 구글에서 tìm kiếm YOLO YOLO 5 V5라고 trên 치시면 Google, 보통 bạn có 이렇게 thể tìm thấy Github가 Gturbo 바로 ngay lập tức. 찾아지시고요. Nếu bạn kết 이걸 nối cái này, bạn có thể thấy 연결하면 hướng dẫn sử 이 dụng YOLO YOLO V5를 5. 사용하는 Và điều mà chúng ta sẽ nói về hôm nay là, như 매뉴얼에 bạn có thể 잘 thấy 나와 ở đây, 있습니다. chúng ta sẽ 그리고 nói về huấn 오늘 luyện dữ 저희가 liệu tùy 다뤄볼 chỉnh 내용은 trong 여기 hướng 보시면 dẫn. 튜토리얼에 트레인 커스텀 데이터에 대해서 우리가 오늘 다뤄볼 거고요. Phiên bản Python là 3.6 hoặc hơn 파이썬 và 버전은 PyTorch nên 3.6 được cài 이상, đặt ở 그리고 phiên bản 파이토치는 1.7. Nếu chúng 1.7 ta đi vào 버전으로 PyTorch, 설치가 돼야 되고요. 파이토치를 저희가 들어가 보면 nếu 여기 bạn đi đến 인스톨 cài đặt ở 들어가시면 đây, bạn có thể 저희 thấy cách chúng ta 윈도우 có thể 일단 cài đặt nó tùy 오퍼레이션 thuộc vào môi 환경이라는 trường 뜻에 hoạt động. 따라서 우리가 그 설치 가능한 방법을 Chúng ta 아실 sẽ 수가 cài đặt 있습니다. phiên bản 우리는 ổn định 1.9. 스테이블한 Chúng ta sẽ cài 1.9를 đặt nó 설치를 할 trong môi 거고요. trường 윈도우 Windows 환경에서 설치할 và chúng ta 거고 sẽ sử dụng 푼다, một công cụ quản lý 아나콘다라는 gói có tên 툴, 패키지 툴, Anaconda. 관리 툴, 매니지먼트 Chúng ta 해주는 sẽ 툴을 sử 이용할 dụng 거고 Python và chúng 파이썬을 ta sẽ 이용할 sử 거고 dụng phiên 그리고 bản CUDA 쿠다 11.2. 버전 11.1을 이용할 겁니다. 요거는 이제 제가 잠깐 Để 설명을 tôi giải thích, 드릴게요. trước hết, trong máy tính của tôi, có một card GPU được cài đặt. 네. 네, 우선 제 Để 컴퓨터에는 sử dụng 지금 card GPU, GPU thư viện 카드가 CUDA 하나가 깔려 và cân được 있고요. cài 설치가 đặt. 되어 있고 그 GPU 카드를 쓰기 위해서 코다 라이브러리랑 DNN 들이 설치가 되어 있습니다. 그래서 Vậy hãy kiểm 설치되어 tra phiên bản 있는 đã cài đặt. Để 버전을 kiểm 확인을 tra phiên bản 해보겠습니다. 코다 CUDA, 버전을 nếu bạn nhìn vào 확인하기 phiên 위해서 bản NVCC bây giờ, bạn có thể thấy rằng phiên bản CUDA là 11.3 ở đây. 버전을 이제 치시면 지금 Nhưng ngay cả 보시면 khi bạn làm 깔려 11.1 있는 ở đây, 코다 đã 버전은 không có 여기 vấn đề lớn trước đó. 11.3이네요. Vậy nên tôi sẽ cài đặt 네, 여기 CUDA sử dụng 11.1을 해도 크게 11.2. 문제가 이전에 해보니까 없었습니다. 그래서 11.1을 이용해서 코다를 설치를 하겠습니다. Bây 자, giờ, chúng 그러면 ta đã xong 이제 phần giới 대충 thiệu. 인트로덕션은 Điều mà chúng ta 끝났고요. sẽ làm hôm 오늘 nay 저희가 là, 할 đầu tiên, 내용은 chúng ta sẽ thiết lập môi trường CUDA. 우선은 처음에 코다 환경 environment를 Tôi sẽ thực hiện 세팅을 할 lệnh conda 거고요. create 코다 --name YOLO V5 test create và Python. 네임은 YOLO V5 테스트로 하겠습니다. 그리고 파이썬 Tôi sẽ đặt phiên bản 버전은 Python thành 3.8. 3.8로 Ồ, 하겠습니다. đây là phiên bản cũ. 이게 이전에 있네요. Vậy, để một 그러면 chút. 잠시만요. 노하고 이거는 콘다 인바 리스트. Tôi nghĩ là vì tôi đã làm lại nó trước đó. Vậy tôi sẽ làm nó như hiện tại và tạo một môi trường bằng cách nói có. Nếu bạn nhấn phím Enter hoặc Yes, nó sẽ tiếp tục. 진행이 됩니다. Vâng, trước hết, tôi đã tạo một môi trường conda như thế này.
và bạn phải kích hoạt môi trường Conda. Hiện tại tôi đang sử dụng Windows PowerShell. Trong cửa sổ dòng lệnh thông thường, chỉ cần kích hoạt. Nếu tôi làm thế này, thì đây là một bài kiểm tra. Bạn có thể gõ như thế này, nhưng trong PowerShell, nó không hoạt động. Bạn phải gõ Conda Activate. 안 돼요. 콘다 액티베이트 이렇게 치셔야 됩니다. Sau đó, nếu bạn nhìn vào đây, bạn có thể làm việc trong môi trường có tên Condor Olovi 5 Test. Và cho phiên bản tiếp theo, bạn cần cài đặt PyTorch. Nếu bạn nhìn vào PyTorch ở đây, bạn có thể thấy rằng có một lệnh để cài đặt bằng Conda. 다음 버전으로는 파이토치를 깔아야 되는데 파이토치 아까 여기서 보시면 이 콘다를 이용해서 설치하는 명령어가 있습니다. 그래서 이 명령어를 Nếu bạn chạy lệnh này, Conda sẽ được cài đặt. 콘다가 설치가 Vâng, 진행되도록 vậy là bây giờ 진행되겠습니다. PyTorch đã được cài đặt. 네, 이렇게 해서 이제 파이토치가 설치가 됐고요. Nếu bạn muốn sử dụng mã Python, bạn có thể sử dụng Python hoặc Visual Studio Code. Tiếp theo, chúng ta sẽ cài đặt một công cụ tên là Lablimix. Nếu bạn nhìn vào trên Customer Data, 툴을 설치를 하도록 하겠습니다. 자, 예제를 여기서 커스텀에 튜토리얼 트레인 커스터머 데이터를 보시면 지금 요 과정을 bây giờ 저희가 chúng ta 따라갈 sẽ 건데 theo dõi 여기 quy trình 보시면 này. 이런 이미지가 Và nếu bạn 있고 nhìn vào 이미지 đây, 안에 이런 có một hình 사람, ảnh như thế này. 넥타이 Và trong hình ảnh đó, 등의 이제 có một người như thế này, 이런 cả 박스를 vạt, 바운더리 vân vân. 박스라고 Chúng ta gọi hộp 얘기하고요. này là bounding box. 각각마다 사람, Bạn có thể đặt 넥타이 một nhãn 이렇게 như thế 라벨을 này 정해줄 cho 수가 cả 있습니다. vạt của 여기 mỗi người. 보시면 Nếu bạn nhìn vào đây, 0번은 số 지금 0 có nghĩa là một 사람을 người, 의미하는 và 거고 số 27 có 27번은 nghĩa là một 넥타이를 chiếc cặp. 얘기하겠죠. 근데 지금 YOLO 버전 5에서 Trong trường hợp dữ liệu được huấn luyện trước được cung cấp bởi YOLO 5, có loại dữ liệu này, nhưng trong trường hợp YOLO 5, nó được huấn luyện thông qua dữ liệu COCO. 여기 보시면 코코 데이터를 통해서 이제 트레인이 됐다고 되어 있습니다. Nhưng 근데 이 trong dữ 코코 liệu 데이터는 COCO này, 우리가 hầu hết 어떤 thời gian, 과제나 chúng 우리가 ta muốn 원하는 phát hiện hình ảnh không có 프로젝트를 trong dự 진행하다 án. 보면 거기에 안 Vậy 들어있는 nên, 이미지를 chúng ta có 이제 thể sử dụng 디텍션하고 tất cả 싶은 các hình ảnh 경우가 và đối tượng mà 대부분이겠죠. chúng ta 그래서 그렇기 muốn. 때문에 우리가 원하는 이미지, 오브젝트들을 다 Chúng ta cần tạo một tập dữ liệu. Để tạo một tập dữ liệu, chúng ta cần tạo một tập dữ liệu, trong đó có một hình ảnh, và trong hình ảnh đó, chúng ta khoanh một bounding box, và thứ xuất hiện trong bounding box đó là một người hoặc một cốc nước. Bằng cách này, chúng ta cần tạo một tập dữ liệu mà thiết lập mọi thứ từng cái một. Vậy nên, chúng ta sẽ tiếp tục với quy trình cần thiết để tạo tập dữ liệu đó. Nhưng nếu bạn nhìn vào quy trình này, từng bước một ở đây, sử dụng nhãn, sử dụng chiều rộng hoặc chiều cao, sử dụng start, sử dụng x, y và z, nó quá khó để mọi người. Đó là lý do tại sao có một công cụ tự động hóa điều đó, đặc biệt là cho định dạng YOLO. Vậy nên tôi sẽ cài đặt phần đó bây giờ. Nếu bạn nhấp vào Lablimix ở đây, 그 부분은 우리가 여기서 라벨 이미지를 치시면 nếu bạn nhìn vào đây, nó nói Lablimix, Graphically Mix, Tool, Annotation Tool. Annotation Tool đưa hình ảnh như thế này, và nếu chúng ta khoanh bounding box, chúng ta có thể chọn lớp phù hợp với bounding box đó. Hướng dẫn cài đặt ở đây cũng dựa trên Windows, vậy nên nó có vẻ tốt ở đây. Vậy nên chúng ta sẽ chạy nó cùng với cái này. Trước hết, chúng ta cần tải xuống Lablimix, đúng không? Vậy nên ngay bây giờ, chúng ta sẽ tải xuống thư mục trên ổ D. 지금 폴더를 우리가 D 드라이브에 유저 율로 Trong thư mục này, chúng ta sẽ làm việc. CD를 쳐. Vậy trước hết, một ảnh nhãn được tạo và thông qua bản sao.
이미지가 하나 만들어졌고요. 그리고 저희가 클론을 통해서 Tôi sẽ tải xuống mã nguồn. Vâng, trước hết, tôi đã có mã nguồn của ảnh nhãn như thế này. Trước hết, để sử dụng ảnh nhãn này, chúng ta cần cài đặt Python Qt 5 hoặc tập tin LXML. Vậy đây là cách cài đặt nó. Vâng, chúng ta có thể chạy cái này. 그 까는 방법을 여기 있습니다. 네, 요거를 실행을 하면 되겠습니다. Tôi sẽ cài đặt Qt 5. 저는 Qt5 Và sau đó tôi sẽ cài đặt tập tin XML. Tôi phải xem lại dòng lệnh cuối cùng. Trước hết, các nhu cầu cơ bản đã được cài đặt. Và thông qua Qt 5, bạn phải đăng ký tài nguyên này thông qua Python Qt. Cái này nằm trong thư mục ảnh nhãn. 라벨 이미지 폴더 안에 들어가서 Dòng lệnh cuối. ls 치고 여기서 마지막 줄. Khi bạn sử dụng Python Qt, bạn cần đăng ký tài nguyên này để ảnh nhãn hoạt động đúng cách. Vậy nên hãy viết cái này. Bây giờ chúng ta đã sẵn sàng sử dụng ảnh nhãn này. Nếu bạn nhìn vào nó, bạn sẽ thấy một hình ảnh như thế này, đúng không? Sau đó, bạn có thể làm việc ở đây. Bạn có thể mở một thư mục ở đây và làm việc như thế này. Và nếu bạn nhìn vào đây, bạn có thể đặt định dạng máy chủ là YOLO. Bây giờ, điều mà chúng tôi sẽ chỉ cho bạn thông qua ví dụ này là chúng ta cần nhận diện mã của xe điện trong một trong các dự án mà chúng ta đang làm việc. Vậy nên chúng ta sẽ sử dụng một hình ảnh liên quan đến điều đó. Không có nhiều, nhưng tôi đã thu thập các hình ảnh liên quan, và tôi sẽ giải thích cho bạn công việc gắn nhãn thông qua hình ảnh trong đó. Thực tế, nó đã được gắn nhãn rồi. Nếu bạn nhìn vào đây, những hình ảnh này là đó là một bộ sưu tập các hình ảnh. Và thông qua ảnh nhãn mà tôi đã đề cập trước đó, chúng ta có thể gắn nhãn mỗi hình ảnh và tên theo cách này. Và tôi đã chuẩn bị video này để huấn luyện mô hình sau này và kiểm tra xem nó có thực sự hoạt động đúng cách trong video không. Và văn bản được xác định trước là lớp được thêm vào trong hình ảnh tùy chỉnh. Lớp mà chúng ta muốn xử lý là một DSC Convert, vậy nên tôi đã định nghĩa một cái như thế này. Bây giờ, dữ liệu đã sẵn sàng như thế này. Tôi sẽ chỉ cho bạn quy trình xử lý. Trước hết, thư mục là Python ảnh nhãn của chúng ta. Ở đây, thư mục người dùng là thư mục gốc. Đây là thư mục chứa hình ảnh. Đặt thư mục hình ảnh ở đây và kết nối văn bản với văn bản đã được xác định trước. Nếu bạn chạy nó như thế này,
실행을 하시면 Nếu bạn nhìn vào đây, hiện tại có 258 hình ảnh như thế này, và chúng ta có thể làm việc với cái này. Nếu bạn nhấn vào Create Breakfast hoặc phím W ở đây, nó sẽ thay đổi như thế này, và phần này bây giờ là DC Combo. Nếu bạn nhấn vào nó như thế này, bạn đã chọn một đối tượng DC Combo trong hình ảnh này. Sau khi thực hiện tất cả công việc này, 여기 지금 이 이미지에는 하나의 DC 콤보 오브젝트를 선택을 한 겁니다. 그래서 이런 작업을 다 하시고 sau đó, nếu bạn lưu nó dưới dạng YOLO, dữ liệu liên quan sẽ được sắp xếp. Vậy là chúng ta đã hoàn thành việc gắn nhãn. Vậy là tôi đã giải thích phần gắn nhãn, và phần tiếp theo chúng ta cần làm là YOLO phiên bản 5, phiên bản Whitewash. 그래서 이렇게 이 라벨링 하는 부분에서 설명을 드렸고, 그 다음에 이제 해야 될 부분은 저희가 이제는 YOLO 버전 5 화이트워치 버전을 Tôi sẽ tải xuống và chạy nó. Tôi cũng sẽ tải xuống GitHub phiên bản 5. Yellow phiên bản 5 đã được tải xuống và bắt đầu. Nếu bạn đi đến CD, Yellow phiên bản 5 có các tập tin như thế này. 버전 5가 다운이 노드가 됐고, 스타트됐네요. 그리고 CD, YOLO 버전 5로 들어가면 이런 파일들이 있습니다. Như bạn có thể thấy, mã Python Dictac là một mã được sử dụng sau khi huấn luyện. Khi chúng ta huấn luyện một mô hình mới, chúng ta sẽ sử dụng mã Python huấn luyện. Một điều nữa bạn cần làm là YOLO 5 được triển khai dưới dạng PyTorch, nhưng có nhiều thư viện khác cần thiết ngoài PyTorch. Nếu bạn nhìn vào đây, PyTorch 말고도 필요한 라이브러리 많겠죠. 그것들을 여기 보시면 requirement .txt được sắp xếp. Vậy tên dùng để cài đặt các gói liên quan với nó là tập import /requirement.txt. Bây giờ tôi sẽ cài đặt nó như thế này. 자, 이렇게 이제 설치를 진행을 하고요. Sau khi cài đặt, bước tiếp theo là tạo một tập tin YAML, tạo tập dữ liệu. 여기 보시면 이제 create dataset YAML 파일을 만드는 겁니다. Tập tin YAML này đang nói về việc chúng ta đã tạo một tập dữ liệu tên là DC Combo. Hình ảnh của tập dữ liệu đó ở đâu? Như bạn có thể thấy, đường dẫn là thư mục gốc và dữ liệu huấn luyện ở đâu, và dữ liệu xác thực ở đâu, và có bao nhiêu lớp, và tên của lớp là gì. Đó là một tập tin sắp xếp các tập tin dữ liệu này. Nếu bạn nhìn vào nó, chúng ta đã lưu nó rồi. Nếu bạn nhìn vào định nghĩa của tập dữ liệu ở đây, trong dữ liệu YOLO phiên bản 5, rất nhiều thứ đã được định nghĩa rồi, đúng không? Tôi sẽ sao chép và dán DC Combo của chúng ta vào đây. Nếu bạn nhìn vào đó, dữ liệu là 그걸 보시면 지금 데이터는 bạn phải chia dữ liệu thành tập huấn luyện và tập xác thực. Chúng ta không có nhiều dữ liệu chúng ta đã tạo, và để cho bạn xem bản trình diễn về cách huấn luyện dữ liệu tùy chỉnh được thực hiện trong YOLO phiên bản 5, chúng ta đặt tập huấn luyện và tập xác thực cùng nhau. Nhưng bạn không nên làm điều đó như thế này. Nếu bạn làm điều này, nó sẽ bị overfitting, vậy nên nó sẽ không hoạt động đúng cách khi bạn kiểm tra nó. Đó là lý do tại sao bạn phải tránh điều này. Tôi đã chuẩn bị nó như thế này để cho bạn xem bản trình diễn này. Và lớp mà chúng ta đang tìm kiếm là 1, và tên của lớp sẽ là DC Combo. Vui lòng thêm và lưu nó như thế này. Vâng, bây giờ xong rồi. 네, 지금 정리가 됐죠? Vậy là tôi đã định nghĩa tập dữ liệu như thế này, và bước tiếp theo là thực hiện huấn luyện. Như tôi đã nói trước đó, phần huấn luyện đi vào YOLO phiên bản 5 và sử dụng tập tin Python huấn luyện. YOLO 버전 5에 들어가면 트레이닝 파일을 트레이닝 파이썬 파일을 이용을 합니다.
Tôi sẽ chỉ cho bạn xem một số tập tin. Đây là một tập tin Python huấn luyện và có rất nhiều trong số chúng, và nó là một đoạn mã rất dài. Và nếu bạn đi xuống đây, bạn có thể thấy đường dẫn của tùy chọn. Bạn có thể thiết lập các tham số khác nhau ở đây để huấn luyện. Vậy nếu tôi giải thích phần đó trong một lát. 파라미터들을 설정을 해서 이제 트레이닝을 할 수가 있어요. 그래서 그 부분을 잠깐 설명을 드리면 Trước hết, lệnh mà chúng ta sẽ huấn luyện lần này là như thế này. 커맨드는 이렇게 됩니다. 우선은 트레이닝 파스 Chọn tập tin và đối với dữ liệu, viết vị trí của tập tin YAML mà chúng ta đã định nghĩa trước đó. Sau đó, nếu bạn đi đến mô hình, có 4 loại nhỏ, vừa, lớn và x mà tôi đã đề cập trước đó. Trong số đó, chúng ta sẽ sử dụng mô hình lớn nhất x. 아까 말씀드렸던 small, medium, large, x 이렇게 네 가지가 있는데 그 중에 우리는 제일 큰 모델 x를 사용을 할 겁니다. Và phần trọng số này, như tôi đã nói trước đó, chúng ta có thể sử dụng tập dữ liệu Coco được huấn luyện trước trong YOLO phiên bản 5. Chúng ta có thể sử dụng trọng số được huấn luyện trước. 파라미터들을 우리가 쓸 수가 있어요. 웨이트들을. 이게 얼핏 제가 들었을 때 한 Tôi nghe nói rằng nó đã được huấn luyện bằng cách xoay vòng 4 GPU trong 2 đến 3 tuần. Tôi không nhớ tôi đã nhìn thấy nó ở đâu, nhưng nó đã được huấn luyện trong một thời gian dài như vậy. Vậy nên nó hiệu quả hơn và tốt hơn nhiều để huấn luyện bằng cách thêm nó vào cái đã được huấn luyện. Đó là lý do tại sao, đối với tập tin được huấn luyện trước, hãy sử dụng tập tin YOLO 5x để huấn luyện. Và batch file là 16. Nếu chúng ta có 258 hình ảnh, chúng ta chia chúng thành 16 và huấn luyện chúng từng cái một. Đó là điều bạn nghĩ. Worker là số lượng bộ nạp dữ liệu. Nếu bạn nhìn vào nó sau này, 한 번씩 이렇게 트레이닝을 하겠다라는 뭐 그렇게 생각하시면 될 것 같고, 워커는 이제 로더 데이터 로더를 로더의 개수 이따가 보시면 các hướng dẫn ở đây. Nếu bạn nhìn vào đây, số lượng dữ liệu tối đa, loader worker và batch size là. Đây là tổng kích thước batch của GPU. Có các giá trị mặc định, nhưng nếu chúng ta đặt kích thước batch thành 16 và kích thước worker thành 8, GPU của tôi đã được cài đặt bây giờ. RAM GPU là 12 TB. Vậy nếu bạn sử dụng mô hình này, bạn không thể huấn luyện nó, vậy nên mô hình không đưa lên GPU. Đó là lý do tại sao bạn phải giảm cái này xuống một chút. Vậy khi tôi kiểm tra nó, kích thước batch đã giảm xuống còn 2, và worker còn 8, hoặc worker còn 4, và kích thước batch còn 16, nó sẽ hoạt động. Vậy tôi đang chỉ cho bạn ví dụ đó, và bạn phải thiết lập những thứ này theo RAM hoặc dung lượng của các đồ họa mà bạn đã cài. Vậy nên, nó trở thành 16, 4 và epoch size là số lần lặp lại mà bạn sẽ thực hiện. Nếu bạn muốn đạt được hiệu suất nào đó, bạn phải thực hiện khoảng 200 lần thử. Nếu bạn sử dụng các tham số này để huấn luyện. Như bạn có thể thấy, của tôi là RTX 3980 Ti, 12 TB. Quy trình này đã được huấn luyện trước. Đó là một quy trình tải xuống YOLO V5XPT. Đó là một kích thước lớn khoảng 168 MB. Nếu cái này được tải xuống, nó sẽ được tải xuống như thế này trong thư mục phía trên. Và đây là YOLO layer. Tôi đang lưu trữ vào bộ nhớ đệm hình ảnh và những thứ tương tự như thế này. Vâng, nếu không có vấn đề gì như thế này, hãy chuyển sang cái tiếp theo. Vâng, tôi phải xem lại, nhưng đợi một chút. Trước hết, nó bị hết bộ nhớ.
tổng dung lượng đã được cấp phát. Vậy thì tôi sẽ làm lại việc này. Tôi đã làm 16 và 2 phải không? Hãy làm thế này. Bây giờ, tập tin điểm đã được tải xuống, vậy nên nó sẽ không tải xuống lại, đúng không? Ồ, đợi một chút. Sau đó tôi sẽ thay đổi worker thành 4 và batch size thành 8. Vâng, bây giờ nó đang hoạt động. Ngay cả ở 8 x 2, GPU bây giờ giữ 7 dB. Nếu bạn huấn luyện thêm một chút, nó sẽ tăng lên một chút nữa. Vậy nếu bạn nghĩ về nó, đó là kích thước phù hợp. Nếu bạn nhìn vào đây, nó đang được huấn luyện bây giờ. Một năm đã trôi qua. Nó sẽ tiếp tục tăng. Nếu bây giờ bạn nhìn vào nó, đây là PER, đây là Recall, và đây là Precision. Và MAP là giá trị tiêu chuẩn được sử dụng để phát hiện đối tượng. Vậy đó là chỉ số hiệu suất. Bạn có thể thấy rằng nó ngày càng cao hơn khi epoch trôi qua. Nó đang ngày càng cao hơn, đúng không? Vậy nên, mỗi khi epoch trôi qua, nó đã được 10 ngày. Mỗi khi epoch trôi qua, cái này trở thành một quá trình huấn luyện. Và khi nó trở thành một quá trình huấn luyện, như bạn có thể thấy bây giờ, trong quá trình chạy, trong quá trình huấn luyện, vì tôi đã bật nó lần thứ 3 bây giờ, các giá trị liên quan được lưu ở đây, đặc biệt là trọng số và những thứ tương tự như thế này. Trước hết, tôi sẽ dừng lại và cho bạn xem những gì tôi đã làm trước đó. Dù sao thì tôi sẽ sử dụng nó để cho bạn xem. Nếu tôi đặt nó ở đây và ở đó thì là nó. Tôi thực sự không muốn làm điều này. Vâng, tôi sẽ xóa cái này ở đây. Đây là quá trình huấn luyện đã hoàn thành trước Cambo. Nếu bạn nhìn vào nó, bạn có thể thấy các tập tin khác nhau trong quá trình huấn luyện và bạn có thể thấy tất cả các đường cong reset. Và nếu bạn nhìn vào trọng số, cái cuối cùng và cái tốt nhất, giá trị kết quả .pt được lưu như thế này. Vậy thì nó đã được huấn luyện như thế này. Sau đó, với những gì chúng ta đã huấn luyện như thế này, hãy thực hiện một bài kiểm tra phát hiện. Để thực hiện một bài kiểm tra phát hiện, chúng ta sử dụng tập tin này từ Golo phiên bản 5 của MathDT EX.Python. Trước tiên, nhập nguồn. Nếu bây giờ bạn nhìn vào nguồn, hai dấu chấm này có nghĩa là thư mục phía trên cao hơn thư mục này. Trong DC Cambo của thư mục phía trên, có một tập tin tên là video, và bây giờ tất cả đều là video. Nếu bạn nhìn vào nó như thế này, code sẽ hiện ra như thế này, đúng không?
요거를 이제 Có 동영상에서 một video như thế này trong video và Golo phiên bản 5 Golo phát hiện ra nó. Bạn có thể làm điều đó với code Detect Python. 이거를 detect.python 코드로 할 수가 있고요. Trong số này là những gì chúng ta đã huấn luyện trong lượt chạy huấn luyện. Và ở đây nó nói DC Combo 100. Hãy đặt nó thành 100 và sử dụng trọng số tốt nhất ở đây. Bây giờ, hãy chạy cái này. 100으로 하고 여기에 웨이트 중에 베스트 요거를 이용을 하겠다는 얘기입니다. 자, 요거를 이제 실행을 해보도록 하겠습니다. Vâng, vậy thì bây giờ nó đã sẵn sàng. Nếu bạn nhìn vào nó bây giờ, có 9 video, và video đầu tiên có lẽ sẽ có 180 khung hình. Vậy nên, các mỗi khung hình, chuyển đổi mỗi khung hình thành một ảnh, thực hiện phát hiện, và chuyển đổi nó trở lại thành một video. Bạn có thể coi nó như một quy trình. Vậy nên, một video đã xong rồi, đúng không? Sau đó, chạy, phát hiện, trải nghiệm. Nếu bạn nhìn vào đây, cái đầu tiên đã được chuyển đổi và nó đang xuất ra. Nếu bây giờ bạn chạy cái này, nếu bạn nhìn vào đây, nếu hình ảnh được mở, như bạn có thể thấy ở đây, tôi đang tìm kiếm DC Combo này ngay bây giờ. Độ tin cậy có độ tin cậy 93% và tôi đã chuyển đổi cái này thành một DC Combo. Đây là kết quả. Chúng ta sẽ chuyển sang video tiếp theo như thế này chứ. DC 콤보로 컨버전했다. 이런 결과가 됩니다. 보시면 네, 이런 식으로 다음 비디오 한번 할까요? Nhưng nếu bạn nhìn vào đây, có một lỗi như thế này. Nếu bạn nhìn vào đây, các bánh xe trong xe hiện được tìm thấy là khoảng 60% độ tin cậy với DC Combo. 여기 보시면 차의 바퀴도 지금 DC 콤보로 해서 60% 정도 되는 컨피던스. Điều này là do chúng ta đang thiếu tập dữ liệu hình ảnh ngay bây giờ và chúng ta cần huấn luyện thêm một chút nữa. 그리고 트레이닝을 좀 더 시켜야 되는 것도 있고. Những thứ này và tương đối nó hơn 90% bởi vì mức độ tin cậy bị hạ thấp. Bạn phải đạt hơn 80% từ đây để thực hiện phát hiện. Bạn có thể cho tôi tùy chọn đó. Nếu tôi đi đến Detect Active Code, có một tùy chọn. 지금 제가 디텍트 활성 코드에도 가보면 옵션이 있는데 여기서 Compress bây giờ được đặt thành 0,2. Nếu bạn thay đổi cái này thành 0,7 hoặc 0,8, hình ảnh này không thể được phát hiện và chỉ hình ảnh này có thể được phát hiện. Nếu bạn nhìn vào nó như thế này, nó gần như xong rồi. 디텍션을 할 수가 있습니다. 이렇게 해서 지금 보시면 뭐 거의 다 되겠네요. Theo cách này, không chỉ video mà cả hình ảnh bạn có thể thực hiện phát hiện bằng cách chuyển đổi Golo. Vậy nên tôi nghĩ chúng ta có thể sử dụng những thứ này trong nhiều nhiệm vụ hoặc dự án khác nhau.